Okay. Tôi muốn hỏi vài câu về trách nhiệm của tôi. I would like to ask a few questions for my job responsibility. Có kỹ năng mới nào mà tôi cần trau dồi không? Are there new skills that I need to acquire? Vấn đề cấp bách nhất trong vai trò này là gì? What is the most pressing issue of this role? Tôi muốn hỏi thêm một số chi tiết về công việc của tôi. I would like to clarify a few points on my duties. Ông muốn ở khách sạn nào? At which hotel would you like to stay? Chúng ta cần phải kêu người sửa máy photo. We need to get the copy machine fixed. Vậy để làm rõ, tôi cần phải chuẩn bị cho vai trò trưởng nhóm đúng không ạ? So to clarify, I need to prepare for taking a team role leader. Tôi muốn làm rõ một số điểm trong công việc của mình. I would like to clarify a few points on my duties. Ông có muốn nhận báo cáo qua email không? Would you like me to send you by emails? Bạn có thể CC tôi vào các email liên quan đến vấn đề này không? Can you CC me into your emails regarding this issue? Đâu là công việc quan trọng nhất mà tôi phải hoàn thành trong quý này? What is the most important task that I have to complete in this quarter? Vấn đề cấp bách nhất vào lúc này là gì? What is the most urgent issue at the moment? Trước khi bắt đầu nhiệm vụ của mình, tôi muốn thảo luận về công việc. Before I get started on my work, I would like to discuss my job duties. Theo kinh nghiệm của bạn, đâu là cách tốt nhất để tiếp cận vấn đề này? In your experience, what is the best way of approaching this issue? Vậy tôi sẽ đặt nó làm ưu tiên nhé. Shall I make it priority? Chúng ta phải gọi cho ai khi máy in bị hỏng? Who do we call to report this problem with printer? Bạn đã vượt qua những vấn đề đó như thế nào? How were these problems overcome? Những ai có liên quan chính yếu tới vấn đề này? Who are the key peoples about this issue? Theo kinh nghiệm của bạn, đâu là cách tốt nhất để ngăn chặn vấn đề này? In your experience, what is the best way to prevent this issue? Đâu là dự án quan trọng nhất mà tôi phải hoàn thành? What is the most important project that I have to succeed in? Ông có nghĩ là tôi cần học thêm điều gì trong vai trò này không? Do you think that I need to take any education in performing this role? Bạn có thể vui lòng CC cho tôi khi bạn gửi email về nhiệm vụ công việc này không? Can you CC me into your emails regarding this on my duties? Trước khi bắt đầu công việc, tôi muốn làm rõ nhiệm vụ của mình. Before I get started on my work, I would like to clarify my duties. Tôi muốn một bàn phím công thái học, tôi có thể gõ nhanh hơn nhiều với những cái đó. I would like an ergonomic keyboard. I can type much faster with those. Điều này có nghĩa là vai trò của tôi bao gồm giải quyết các thắc mắc của khách hàng. Which means my role includes dealing with customers' complaints. Nếu nó dưới 1 megabyte thì không có vấn đề gì đâu. If it is under 1 megabyte, you shouldn't have problems. Theo kinh nghiệm của ông, đâu là cách tốt nhất để giải quyết vấn đề? In your experience, what is the best way to solve this issue? Tôi chịu trách nhiệm lên lịch các cuộc hẹn cũng như các sự kiện trong công ty.
I take responsibility for making appointments and schedules. Điều đó có nghĩa là ông muốn tôi đảm nhiệm vai trò của A. Which means you want me to take over A's role? Ông muốn nhận báo cáo cho dự án này như thế nào? How do you prefer to be informed about this project? Tôi cần phải ưu tiên cho việc cắt giảm chi phí hoạt động. I need to give priority to reducing cost in performance cost. Raise the paper for the copy machine. Có nghĩa là ông muốn tôi tuyển nhân viên mới đúng không? Which means you want me to recruit new staff. Xin vui lòng cho tôi biết thời gian thích hợp. Please let me know a suitable time. Ông có muốn tôi chỉ báo cáo trước khi có vấn đề xảy ra không? Do you want me to report you only when an issue is happening? Ông có muốn nhận báo cáo bằng cuộc thảo luận trực tiếp không? Would you like to meet in person to discuss this project? Việc đầu tiên là sắp xếp tất cả tài liệu và phân loại chúng vào các tủ hồ sơ. The first thing is arranging on documents and storing them in file cabinets. Tôi đã làm xong bản báo cáo, ông có thể xem nó vào ngày mai được không? I have the report ready. Could you be able to look at it tomorrow? Tôi có thể tìm tài liệu tham khảo để giải quyết vấn đề này ở đâu? Where can I locate the reference to solve this issue? Đâu là nhiệm vụ quan trọng nhất mà tôi phải thực hiện trước? What is the most important task that I have to take first? Anh có biết cái máy in nó bị sao không? Do you know what's wrong with the printer? Ông muốn tôi nói gì trong email? What would you like me to say in email? Tôi bắt đầu công việc mỗi ngày lúc 7 giờ sáng và kết thúc lúc 5 giờ chiều. I start my work at 7 a.m. and finish at 5 p.m. every day. Tôi có thể lấy một chiếc ghế mới không? Cái này khó chịu quá. Can I get a new chair? This one is so uncomfortable. Điều này có nghĩa là vai trò của tôi bao gồm xử lý các khiếu nại của khách hàng. Does this mean my role includes dealing with customer inquiries? Xin vui lòng cho tôi biết ngày và giờ phù hợp với bạn. Please let me know a day and time that suits you. Nhà kho gần hết bút rồi, tôi nghĩ chúng ta nên mua thêm. The supply room is running low on pens. I need we should get more. Điều này có nghĩa là vai trò của tôi bao gồm tiến hành hướng dẫn khách hàng. Does this mean my role includes conducting customer education? Tôi có thể tìm tài liệu các dự án trước ở đâu? Where can I locate the documents of previous project? Tôi cần phải ưu tiên cho việc nâng cao chất lượng sản phẩm. I need to give priority to improving the quality of products. Trước khi tôi bắt đầu công việc của mình, tôi muốn biết kỳ vọng của anh đối với công việc của tôi. Before I get started on my work, I would like to understand your expectation on my job duties. Tôi chịu trách nhiệm gọi và nhận điện thoại từ khách hàng. I take responsibility for calling and
and receiving customers' calls. Ông muốn tôi báo cáo dự án này bao lâu một lần? How often do you want me to report you this project? Màn hình của tôi rất cũ, nó hơi mờ và khiến tôi đau đầu khi nhìn lâu. Tôi có thể mua một màn hình mới được không? My monitor is very old. It's a little blurry and it gives me a little headache when I look at it in a long duration. Can I get a new monitor? Máy tính của tôi quá chậm, nó làm chậm công việc của tôi. Tôi muốn có một chiếc máy tính nhanh hơn, nó sẽ giúp tôi tăng hiệu quả trong nhiều công việc. My computer is too slow. It slows down my work. I would like a faster computer. It will increase my efficiency on many of my tasks. Tôi có thể trao đổi riêng để làm rõ về những công việc của tôi được không ạ? Could I have a one-on-one meeting to get clarification on my job's duty? Trước khi đảm nhận vai trò này, tôi muốn biết cách xử lý công việc này. Before I take over this role, I would like to observe how to handle this work. Trước khi bắt đầu công việc này, tôi muốn biết cách xử lý vấn đề này. Before I take over this issue, I would like to observe how to handle this work. Anh email nói cho tôi được không? Can you email it to me? Xin chào các bạn. Vấn đề quan trọng nhất trong vai trò này là gì? What is the most important issue of this Tôi có thể role? tìm thông tin ở đâu để hiểu hơn về dự án? Where can I locate the resource to understand the project? Có kỹ năng mới nào mà tôi cần phải học để thăng tiến trong sự nghiệp không? Are there new skills that I need to learn to advance my career? Trước khi đảm nhận vai trò này, tôi muốn quan sát toàn bộ quá trình làm việc. Before I take over this role, I would like to observe the whole process of my work. Tôi chịu trách nhiệm giải quyết phàn nàn của khách hàng. I take responsibility for dealing with customers' complaints. Tôi chịu trách nhiệm quản lý các dự án. I take responsibility for managing the project. Tôi chịu trách nhiệm kiểm tra và bảo dưỡng tất cả các loại thiết bị, dây chuyền sản xuất, băng tải và khắc phục chúng khi gặp sự cố. I take responsibility for checking and maintaining all kinds of facility, production line, conveyor, and fix them when having problems. Tôi chịu trách nhiệm hỗ trợ cho giám đốc. I take responsibility for assisting the director. Ông muốn nó được hoàn thành khi nào? When would you like it completed? Tôi chịu trách nhiệm chào hỏi khách hàng, trả lời các câu hỏi và quan sát tất cả các dịch vụ. I take responsibility for greeting customers, answering questions, and observing all services.
So to clarify, we need to look for a new supplier. Khi nào thì ông muốn gặp ông ta? When would you like to meet him? Vậy tôi sẽ gọi để đặt hẹn nhé. Shall I telephone to make an appointment? Tôi chịu trách nhiệm kiểm toán và phân tích các hoạt động tài chính. I take responsibility for analyzing and auditing financial performance. Bạn có thể CC cho tôi khi bạn gửi email về dự án này không? Can you CC me into your emails regarding this project? Bạn đã từng gặp phải những vấn đề nào khi làm dự án? What issues have been experienced during this project? Chúng ta phải đặt mua thêm giấy, chúng ta gần hết giấy rồi. We need to order more paper. We are running low. Đâu là những vấn đề trọng yếu trong dự án? What are the key issues about this project? Ông muốn chúng tôi đặt bao nhiêu hộp? How many boxes would you like me to order? Tôi đã gọi điện nhiều lần cho bên họ rồi, ông muốn tôi nói với họ thế nào? I have telephoned several times. What would you like me to tell them? Tôi chịu trách nhiệm gọi điện bán hàng. I take responsibility for making sales calls. Điều này có nghĩa là vai trò của tôi bao gồm việc lập kế hoạch ngân sách dự án. Does this mean my role include planning project budgets? Tôi bị hết kim bấm mất tiêu, trong kho chúng ta còn không? I'm out of staples. Do we have any more in the supply room? Tôi chịu trách nhiệm bán hàng. I take responsibility for making sales calls. Tập tài liệu này nặng quá, liệu email có cho phép tôi gửi tài liệu nặng như vậy không? The file is very big. Will the email allow me to send this file that big?